vật phản diện này có chút lương tâm, nhưng không nhiều. Thanh niên này tên Tần Phong, là một nhân viên quèn, mỗi ngày cố gắng làm việc vì để ông chủ sớm ngày lái Mercedes. Hàng ngày đi làm phải chen chúc trên xe buýt, nhưng hôm nay xui xẻo thế nào lại bị đoàn người xô đẩy cắm đầu vào ngực một cô gái nóng bỏng. Anh người yêu đứng kế bên nhìn thấy thanh niên không biết sống chết liền cho một đấm văng ra đường. Không may có chiếc xe lao tới tông thẳng vào Tần Phong, và thế là cụ đi chân lạnh toát, vì công kích ngực mà chết, chắc chắn là người đầu tiên. Đại khái là cách chết quá kỳ lạ, nên được vị thánh nhân nào đó cho chuyển sinh sống lại ở thế giới huyền huyễn tên là Hoang Cổ. Hiện tại đang được thai nghén trong bụng của mẫu thân. Bên cạnh còn có đệ đệ song sinh, ngày nào cũng bị nó ngậm từ trên xuống dưới. Ngậm ngậm cái bíp, đi chỗ khác chơi. Kiểm tra được ký chủ dùng chân đá đứa con trời chọn, đạt 10 điểm phản diện. Nó là đứa con trời chọn cấp thơ sử, danh hiệu ngầu hết nước chấm. Theo kinh nghiệm 10 năm đọc sách của Tần Phong, phàm là người có hào quang nhân vật chính thì người trong nhà đều gặp họa, cho nên hết cách, cậu ta phải chăm chỉ tu luyện, tránh cho sau này bị em trai gây họa. Nơi đây là Tần gia của thế giới hoang cổ. Đây là mẫu thân của Tần Phong, thánh nữ của Thái Bạch Tiên Sơn. Còn đây là nước tiên bí chế của Tần gia, hiệu quả rất tốt. Nghe nói vì để cho trẻ con, cũng chính là tôi có thể chiến thắng từ trong bụng mẹ nên đặc biệt điều chế. Giá một bát bằng một căn nhà, ghê chưa? Ghê chưa? Lúc đầu chúng ta dùng mật pháp kéo dài thời gian đứa trẻ ra đời đến 100 năm, bây giờ đã qua 97 năm rồi. Còn 3 năm nữa thì có thể nhìn thấy con của chúng ta, cũng không biết nó giống nàng hay giống ta đây. Còn về ông già này, không nói cũng được. Tần Thiên, gia chủ Tần gia, lão phụ thân của Tần Phong. Á, đau quá, cảm giác này là, lại là ngươi. Ngậm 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 cờ mờ nờ, suốt ngày chỉ biết ngậm. Kiểm tra được ký chủ bạo lực đứa con trời chọn, đạt được 30 điểm phản diện. Chúc mừng ký chủ đạt được hào quang cấp thần, tư chất đại đế. Hệ thống khởi động hào quang tư chất của đại đế, đạt được hết thuộc tính sẽ tăng hiệu quả gấp 10 lần. Chúc mừng ký chủ đạt được công pháp cấp thần, 33 ngày tại hóa quyết. Bắt đầu truyền thụ 33 ngày tạo hóa quyết. Thằng đệ nhìn thấy anh trai đột phá thì ngồi ra một góc run rẩy. Đứa trẻ này thần thông rồi, bình thường còn trong bụng mẹ sẽ ở trạng thái không ý thức, căn bản không thể tu luyện. Nhưng nó vừa tu luyện, thấp nhất cũng là từ công pháp cấp thánh, còn phải có độ phù hợp 100%. Này đúng là tuyệt thế thiên kiêu, nhi tử, con đúng là khiến cho phụ thân tự hào. Những người này nói qua nói lại, phiền quá, phiền thì phải làm sao? Đánh đệ đệ chút giận chứ sao nữa? Wow. Đệ đệ ngoan, ca không muốn trách thì trách ngươi là đứa trời chọn mà ta lại là thiên mệnh phản diện, nếu ta không tích đủ điểm phản diện tăng tu vi, sau khi ngươi trưởng thành lấy ca để tế trời thì làm sao? Đệ ngoan ngoãn hiểu chuyện như vậy nhất định sẽ tha thứ cho ca phải không? Kiểm tra được ký chủ đánh mông đứa con trời chọn, được 10 điểm phản diện. Hi hệ thống này, ta rất thích. 3 năm sau, thời gian 3 năm đã đến, ta nên xuất thế rồi. Đúng là thằng anh ác độc, 3 năm liên tục hành hạ đệ đệ làm cậu nhóc muốn chào đời thẳng xuống địa ngục luôn. Mẫu thân của Tần Phong đang lâm bồn dưới sự giúp đỡ của nha hoàn và bà mụ, còn ông già bên ngoài lo lắng đi đi lại lại. Thời khắc này cũng đã đến, Tần Phong khóc tiếng đầu tiên mở mắt nhìn đời. Sinh rồi, Tần Phong của ta ra đời rồi, lão gia là một công tử. Tần Phong nhìn mặt cha mình liền chê, xấu quá. Lúc nữ oa tạo hình lão phụ thân của ta chắc chắn là bị trượt chân, hy vọng ta không giống ổng. Nghe nói nhìn mỹ nữ nhiều sẽ trở nên xinh đẹp, ta không cần ngươi bế, mau đổi mỹ nữ đi. Tần Phong lập tức lấy tay che mắt lại. Kiểm tra được ký chủ phụ từ con hiếu đạt 2 điểm phản diện. Vãi, này cũng được, có điều sao chỉ có 2 điểm? Hệ thống liền giải đáp, điểm phản diện căn cứ theo độ khó của nhiệm vụ mà quyết định. Được, mỗi có nhỏ cũng là thịt, lão phụ thân tiện nghi, vậy ta không khách sáo. Tần Phong dùng hết sức đấm đá vào mặt ông già. Kiểm tra được ký chủ phụ từ con hiếu đạt 2 điểm phản diện. Được, con trai ta gân cốt mạnh khỏe, quả nhiên là tư chất đại đế. Ngay lúc này, bà đỡ la thất thanh, trong bụng phu nhân còn một đứa nữa, này là song bảo thai. Sao vậy? Nhị công tử biểu hiện tạm thời hắn không muốn ra ngoài. Nghe bao cát không muốn ra ngoài làm Tần Phong giận tím người. Đau, nhi tử, buông tay ra, không muốn ra ngoài là có ý gì? Này, thế giới huyền huyễn của các ngươi có bình thường không? Sao có thể sinh một đứa để lại một đứa? Ngươi không ra thì sao ta tích điểm? Nhìn thấy Tần Thiên bất lực, nha hoàn đến xin phép bé đi cho ăn sữa. Ta không ăn, cậu đệ, ngươi ra ngoài cho ta. Kiểm tra ký chủ hoàn thành tình yêu mãnh liệt đạt 50 điểm phản diện. Nghe hệ thống thông báo làm Tần Phong đứng hình, cậu ta liếc liếc bầu sữa, xong nhẹ nhàng ấn vào như vừa này. Hệ thống lại tiếp tục thông báo ký chủ hoàn thành tình yêu mãnh liệt đạt 50 điểm phản diện. Vãi, còn có chuyện tốt này, lẽ nào đây chính là vui vẻ của nhân vật phản diện sao? Hậu hoa riêng của Tần gia ở hoang cổ. Đại công tử, ta ở đây, đại công tử, ta ở đây. Tần Phong đi theo tiếng cười, nắm được thắt lưng của một cô gái. Qua, cô nha hoàn mà phỏng phao quá đê. Truy Vân tỷ thua rồi. Kiểm tra được ký chủ hoàn thành nhiệm vụ ga lăng, đạt được 200 điểm phản diện. Bao nhiêu chắc đủ rồi nhỉ? Tên: Tần Phong, cảnh giới: khí huyết cửu trùng có thể thăng cấp kỹ năng sở trường, Tam thập tam thiên tạo hóa quyết tầng 1, điểm phản diện 30.530. Ở trong thế giới hoang cổ cảnh giới chia từ cao xuống thấp lần lượt là khí huyết, khai nguyên, siêu phàm, linh võ, nhập đạo, sinh tử và phiêu diều, mỗi cảnh giới lại chia thành 9 tầng. Phá vỡ khai nguyên chính là lúc này, vỡ cho ta. Phù, đột phá tầng 1 của kỳ thai nguyên rồi. Các vị tỷ tỷ nhìn thấy Tần Phong có biểu hiện lạ liền đặt dấu chấm hỏi trong đầu, để đánh lạc hướng cậu ta. Bích Ngọc tỷ bế. Được, bế nào. Nhân lúc này, Tần Phong hôn lên đôi môi ngọt ngào của Bích Ngọc. Kiểm tra được ký chủ hoàn thành cái hôn tình yêu, đạt được 50 điểm phản diện. Đại công tử, sau này không được tùy tiện hôn môi nữ tử đâu, đại công tử chỉ là một đứa trẻ 3 tuổi, nào hiểu mấy cái này. Đúng vậy, đứa trẻ 3 tuổi có hiểu gì đâu. Ta thích Bích Vân tỷ, muốn ngủ cùng Bích Vân tỷ. Được, đều theo ý của đại công tử. Chuyển đến hoàng triều đại hạ, hoàng thượng, ngươi thật sự chỉ yêu mình ta sao? Đương nhiên rồi bảo bối. Lúc này bầu trời xuất hiện dị tượng, làm hoàng đế giật bắn mình, là ai? Ai đang đột phá? Ông ta liền sử dụng thần thức truy tìm, là nó, Thiên Chi Kiêu Tử của Tần gia. 3 tuổi có thể đột phá thai nguyên cảnh, tên này không thể giữ lại. Phòng tắm nữ của Tần gia, thật thoải mái. Kiểm tra được ký chủ hoàn thành nhiệm vụ ga lăng, đạt 100 điểm phản diện. Các người đừng hiểu lầm, Tần Phong ta là người đàng hoàng, nếu không phải là nhiệm vụ của hệ thống thì sẽ không nhìn trộm các tỷ tỷ tắm rửa. Chúc mừng ký chủ hoàn thành kích hoạt nhiệm vụ hệ thống, chơi đùa Bích Ngọc đang tắm, đạt được 200 điểm phản diện. Ngươi coi ta là loại người gì? Chúc mừng ký chủ kích hoạt nhiệm vụ hệ thống, tắm cùng Truy Nguyệt, đạt được 500 điểm phản diện. Được thế thì đi nga. Tần Phong lén lại sau lưng Bích Ngọc, dùng sâu xanh dạ cô ta hàng hốt chạy khỏi mặt nước không mảnh vải che thân. Kiểm tra được ký chủ hoàn thành nhiệm vụ ga lăng, đạt được 200 điểm phản diện. Truy Nguyệt tỷ ta có thể tắm cùng tỷ không? Nhưng mà đại công tử người, đương nhiên là được, đại công tử, qua đây, ta giúp người cởi y phục. Đại công tử là đứa trẻ 3 tuổi, có thể hiểu cái gì? Cũng đúng, đứa trẻ 3 tuổi thì có thể hiểu cái gì? He, hoàn thành nhiệm vụ quý ông được 500 điểm phản diện. Nhiếp ảnh đạo bộ tầng 1 giá đổi 4000 điểm phản diện, sau khi học xong có thể thân nhẹ như yến, đi trên tuyết không có dấu chân. Tính thời gian, nhị đệ cũng sắp ra đời rồi, phải luyện cho chân thật tốt. Miễn phí cho đứa con trời chọn là cẩu đệ, ta chỉ có thể lập chí làm nam nhân nhanh nhất hoang cổ. Chỉ cần phát hiện có gì không đúng ta lập tức chạy trốn. Tốc độ này sẽ cho cẩu đệ hít khói. Ha. 3 ngày sau, thiên giáng dị tượng, lẽ nào cẩu đệ sắp ra đời rồi? Ôi rồi ôi, nó nhắm vào ta. Nhiếp ảnh đạo bộ, mấy người đó là vì Tần Phong mà đến. Lão cá trạch, ngươi muốn khai chiến với ta ư? Vị này là đại công tử Tần gia sao? Ông ta định bắt lấy Tần Phong nhưng trong tích tắc cậu ta đã trốn sau lưng lão gia tử.
Thân pháp nhanh quá, 3 tuổi đột phá khai nguyên đã là chưa có trong lịch sử rồi, còn có thể thành thục thân pháp như vậy. Ngại quá, đứa trẻ này sợ người lạ. Ha ha ha, không sao, ngươi là hoàng đế. Đúng vậy. Tần Phong hai mắt sáng rỡ, xác định kèo thơm liền lên tiếng định hót. Sống nghe nói bệ hạ anh minh thần võ, đức độ, xả thân vì người, gian khổ phấn đấu, trung thủy bất biến, một thân chính khí, gặp nguy không nản, cái thế vô song. Hôm nay được gặp quả danh bất hư truyền, nghe cậu bé 3 tuổi hiểu chuyện làm ông ta muốn nổ lỗ mũi. Là bệ hạ anh minh thần võ, lại đến nhà khác làm khách sẽ đi tay không sao? À không phải chứ, đường đường là hoàng đế bệ hạ lại đi tay không đến làm khách. Hai cha con nhà họ Tần nghe cháu nội nói xong cũng không nhịn được mà phì cười. Để bớt ngượng hoàng đế liền lấy ra một chiếc hộp, trong đó đựng thần khí, trường không cửu kiếm, là bội kiếm của trường không kiếm thần 1 vạn năm trước. Kiếm chia là 9 thanh, chu tiên, sát thần, diệt phật, phục ma, giáng yêu, trảm thánh, truy hồn, đoạt phách, phá quân. Mỗi thanh kiếm đều là thần binh lợi khí hiếm có của nhân gian, cửu kiếm hợp lại có thể xếp trong 10 thanh kiếm mạnh nhất hoang cổ, lực địch nghìn quân vạn mã. Thế nào, có điều tặng thanh nào đây? 9 thanh kiếm này là ta tốn nhiều nhân lực, vật lực, tài lực và thời gian mới thu thập đủ, còn chưa thưởng thức một phen đã phải tặng cho người khác. Nhưng mà không tặng một thanh thì phải tặng thánh phục của mình, bỏ đi, nhắm mắt tặng một thanh vậy. Ngay lúc này Tần Phong nhanh như là sấm sét, cướp trên giường mướp, làm hoàng đế đứng hình, ngơ ngác. Cậu ta nhanh nhẹn nói đa tạ bệ hạ ban cửu kiếm, ngoài mặt lễ phép nhưng trong lòng đầy nham hiểm, tiểu tử, đấu với ta còn non lắm, không chết cũng bị lột một lớp da. Vật trong tay quan là của quan, lúc này bệ hạ ý kiến cũng không kịp rồi. Nhân lúc này lão gia tử cùng phụ thân Tần Phong thuận nước đẩy thuyền, không hổ là bệ hạ, vừa ra tay đã tặng 9 thanh kiếm, lễ vật quý như vậy, Tần gia chúng ta e là không hồi đáp được. Bệ hạ là chân long thiên tử, giàu có tứ hải, sẽ không để ý mấy vật ngoài thân này chứ? Nói cũng phải, nói chuyện tiền bạc với bệ hạ, không phải sỉ nhục bệ hạ sao? Đúng thế, quan trọng là ngàn vạn xa xôi tặng lông vũ, của ít lòng nhiều, chúng ta nhận ý tốt này là được. Bệ hạ hiểu rõ đại nghĩa, hào phóng, nhất định có thể hiểu, nhất định là như vậy. Tần gia ta sau này nhất định sẽ lấy bệ hạ là gương, ai dám nói xấu bệ hạ thì Tần gia ta là người đầu tiên không đồng ý. Tiểu tử thối không hiểu quy củ, mau cúi đầu tạ ơn bệ hạ đi. Tần Phong hiểu ý liền quỳ xuống, tạ chủ long ân. Chúc mừng ký chủ phát huy tinh thần của phản diện, không tiền cướp thần khí hiếm có của người khác trường không cửu kiếm, đạt được 1000 điểm phản diện. Mấy tên này gài ta, mé cay thế. Bệ hạ, người có nghe qua quy tắc giang hồ chưa? Lần đầu tiên trưởng bối gặp tiểu bối đều cho quà gặp mặt. Hình như có quy tắc này, ta cũng nhớ là có. Nghe xong hoàng đế sắp trầm cảm tới nơi. Sớm biết thế này đã nằm ở nhà hưởng lạc cùng ái phi, đi không công một chuyến còn gặp phải tên khốn không biết cấu hổ. Cường quốc mạnh nhất hoang cổ, lão đại của vương triều đại hạ, gặp tiểu bối vậy mà không cho quà gặp mặt à? Biết là khiêu khích nhưng thân là vua một nước, lòng tự ái không cho phép ông ta tránh né cái bẫy này. Sao có thể? Cái này, cho ngươi, Hồ Lô Thiên Bảo. Mặc dù không biết công kích gì, pháp bảo phòng ngự gì, nhưng đeo trên người có thể tăng nhanh tốc độ tu luyện, củng cố tu vi, đặc biệt lúc chiến đấu có thể mau chóng hồi sức. Lão già thật hào phóng, đa tạ bệ hạ, không cần khách sáo, không cần khách sáo. Ngoài mặt tươi cười nhưng trong lòng là nước mắt. Kiểm tra được ký chủ vui vẻ giúp người, miễn phí bảo quản Hồ Lô Thiên Bảo cho người ta, đạt được 1000 điểm phản diện. Không biết còn có đồ tốt gì không? Tên nhóc khốn nạn này muốn làm gì đây? Bệ hạ, ta còn có một đệ đệ. Khụ. Chấm đột nhiên nhớ ra có việc gấp, vĩnh biệt. Ông ta liền phi thân bỏ chạy. Bệ hạ, ta có thời gian sẽ đưa nhị đệ đến thăm người. Nghe Tần Phong dẫn đệ đệ đến hôi của làm hoàng thượng muốn rất này. Hoàng đế đi xa lão phụ thân liền đến ân cần nói chuyện với Tần Phong. Phong nhi à, con còn nhỏ, để ta bảo quản thanh kiếm này cho. Quá hiểu âm mưu của ông già Tần Phong vừa chạy theo vừa khóc, miệng thì nói yêu ta mà lại cướp bảo bối của ta. Lão bị nói trúng tim đen cũng hơi nhột, lúc này lão gia tử đứng ra dạy dỗ thằng con. Đồ khốn không có tiền đồ, bảo bối của nhi tử mình cũng cướp. Phong nhi đừng khóc, thái gia cướp về rồi, cầm đi. Dạ, ta khóc đâu, giả vờ đó. Cái chiêu lấy tiền lì xì giữ dùng đi học trả lại ta bị mấy lần rồi, không dễ đâu ông già. Lúc này trên trời lại xuất hiện dị tượng, lần này lại là ai nữa đây? Ôi chao, Tịch Nguyệt còn đang sinh, xem trí nhớ của ta kìa, sao lại quên mất? Đậu đậu ngu ngốc của ta cuối cùng ngươi cũng đến. 3 năm rồi, ngươi biết 3 năm này ta sống thế nào không? Tần Phong mang theo sát khí tiến lại gần em trai. Nó vừa thấy cậu ta liền sợ xanh mặt, sợ đến nổi quên cả khóc. Hạo Nhi, xem ai đến này. Cha, sao nhị đệ không khóc? Không phải bị bệnh gì chứ? Tần Phong như một thói quen tát cái bốp vào mông thằng bé. Lúc này nó mới chịu khóc. Tần Thiên nhìn thấy liền hốt hoảng, sao con lại đánh đệ đệ? Không phải con sợ đệ đệ xảy ra chuyện sao? Ngoài mặt tỏ vẻ vô tội nhưng trong lòng sướng không thể tả. Kiểm tra ký chủ đánh mông đứa con trời chọn, được 100 điểm phản diện. Kiểm tra ký chủ đánh khóc đứa con trời chọn, khiến cho hắn mở miệng mất đi tổ khí trời sinh, được 3000 điểm phản diện. Kiểm tra được ký chủ phá hủy duyên cơ đứa con trời chọn, được 1 lần rút thăm. Chuyển đến trong phòng của Tần Phong, từ khi ta đột phá khai nguyên cảnh nhất trùng thì tốc độ tu luyện để chậm lại rồi. May mà đệ đệ ngu ngốc đã ra đời, chỉ cần có hắn thì không cần lo điểm phản diện nữa. Có thể rút được gì đây? Chúc mừng ký chủ rút được Trảm Thiên Bạt Kiếm. Hạt loạt các hình ảnh minh họa truyền vào đầu Tần Phong, trong phút chốc cậu ta đã lĩnh hội được tinh hoa của Trảm Thiên Bạt Kiếm. Kiếm thuật lợi hại quá, ta lại thấy ta lại được rồi. Hệ thống ta muốn đổi hào quang ngộ tính của 1 tháng. Chúc mừng ký chủ tiêu 30.000 điểm phản diện đổi lấy hào quang ngộ tính của 1 tháng. 1 tháng sau, cháu ngoan, thái gia đến thăm con đây. Thái gia, nghe nói con đang luyện kiếm, ta đến chỉ dạy con. Chỉ dạy sao? Có hơi sức này, không bằng mang mông của đệ đệ đến cho ta chơi vài ngày. Người tu luyện không được có lòng kiêu ngạo. Lão gia liền nắm lấy 3 chiếc lá, chỉ một cái búng tay làm cho tảng đá bị cắt ra nhiều mảnh. Nhìn thấy không, đây chính là võ kỹ của thiên giai đầu tiên thái gia học được, Lạc Diệp phân phi. Năm đó thái gia không kiêu không ngạo ở nhà khổ luyện 10 năm cuối cùng cũng viên mãn, vừa xuất giang hồ đã nổi danh thiên hạ. Tần Phong nghe xong cũng bắt chước, chỉ một cái dẫm chân 3 chiếc lá đã cắm sâu vào tảng đá. Cái này cần khổ luyện 10 mấy năm sao? 5 năm sau, hôm nay là ngày Tần Phong đột phá. Một cột sáng khổng lồ xông thẳng lên trời cao. Lão gia và phụ thân cậu ta đứng bên ngoài cả kinh. Tần Hạo 5 tuổi đột phá ngũ trọng khai nguyên cảnh, Tần Phong 8 tuổi đột phá đến siêu phàm cảnh, cả hai đều phá kỷ lục từ thời hoang cổ. Hai huynh đệ này không ai bình thường. Tần Phong trần truồng bước ra, trong miệng liên tục gọi đệ đệ. Đứa trẻ này, nhà năm nào cũng sửa, con năm nào cũng phá, người làm cha này không dễ gì. Bỏ đi, con tự đi tìm đệ đệ. Chúc mừng ký chủ đột phá siêu phàm cảnh, nhiệm vụ kích hoạt thiên mệnh của phản diện, lấy chí tôn cốt của đệ đệ, phần thưởng trọng đồng vô địch. Ngươi không sao chứ? Ngươi nói gì vậy? Có bị ngáo không? Hệ thống giải thích, chí tôn cốt có thể đập đi xây lại, sinh ra cái mới. Ồ, còn có chuyện này nữa? Sao ta cảm thấy không đáng tin vậy? Không được, ta phải bình tĩnh lại. Tĩnh, không phải nó đi tìm đệ đệ sao? Tĩnh là ai? Lúc này Tần Hạo đang trốn trên cây ngủ trưa. Tần Hạo quả nhiên ở đây. Vốn dĩ ước mơ của ta là trở thành một công tử giàu sang, sống cuộc sống ăn chơi chắc táng, xa hoa trụy lạc. Nhưng vì ngươi mà mỗi ngày ta phải cố gắng tu luyện tự bảo vệ, có lẽ đây là số mệnh. Bốp, kiểm tra được ký chủ đánh mông đứa con trời chọn, đạt 100 điểm phản diện. Kaka, chúng ta lén ra ngoài chơi đi. Chơi sao? Được thôi. Hôm nay ta sẽ dạy đệ trò này. Đường phố. Cha, ngươi chết thảm quá. Cha, thật đáng thương, nhỏ vậy mà đã mất cha rồi. Hai đứa nhỏ thật đáng yêu. Hai, đúng là mệnh khổ mà. Người qua đường thấy vậy bố thí cho Tần Hạo một bát đầy tiền. Sau khi kế hoạch thành công, hai anh em trốn vào con hẻm đếm tiền.
một cái, hai cái, ba cái, 72 cái, 73 cái. Nhiều tiền quá. Ca, chúng ta đi mua đồ ăn ngon đi. Được, ca mời đệ ăn thịt xào măng được không? Thịt xào măng hả? Ngon không? Rất ngon đó nha, roi tre mà đánh vào mông thì có gì ngon bằng. He he. Được, đệ thích ăn nhất. Xác chết vùng dậy. Xác chết vùng dậy, ta chết khi nào chứ? Bỏ đi, đói rồi, đi xin ăn thôi. Tần gia. Cho ngươi nói bậy, cho ngươi nói bậy, lão già quất không thương tiếc làm cái mông Tần Hạo sắp nở hoa. Tần Phong thấy vậy vô cùng khoái chí, nhưng cũng phải giả vờ nói đỡ. Cha, đừng đánh nữa cha, đều là chủ ý của con, không liên quan đến nhị đệ. Kiểm tra được ký chủ vu oan cho đứa con trời chọn, đạt 200 điểm phản diện. Nể tình nhị đệ còn nhỏ, lần này tha cho đệ ấy đi. Tha, lão tử đánh con, đạo lý hiển nhiên. Cha thối, con ghét cha nhất. Đệ không khóc, để ta lau nước mắt cho đệ, vẫn là ca tốt nhất. Vậy sao? Tuổi thơ không có thịt xào măng thì không hoàn chỉnh đâu. Cái mông đáng yêu à, mày phải mau khỏe lại, hạnh phúc đời sau của ta đều phụ thuộc vào mày đó. Ca, huynh thật tốt với đệ, đây là việc ca nên làm. Dù sao ngươi là đứa con trời chọn, he, không giống cha thối, chỉ biết đánh ta. Ca có một kế hoạch, có thể giúp đệ báo thù. Kế hoạch gì vậy? Nhưng dù sao ông ấy cũng là cha của chúng ta. Không biết, ca yên tâm, đệ tuyệt đối sẽ không bán đứng huynh. Ai, ca không có ý đó, có điều nếu đệ đã muốn biết thì ta sẽ nói cho đệ vậy. Cha có một quỷ đen nhỏ, giấu ở, nếu để mẫu thân biết, đệ hiểu rồi, hãy xem đệ ra tay. Cái này mà là quỷ đen gì, hơn cả một gia tài thì có. Được lắm Tần Thiên, cũng biết giấu ta cất tiền riêng rồi đúng không? Lần này nếu không phải Hạo Nhi nói cho ta thì không biết còn bị lừa bao lâu. Tần Hạo, tên nghịch tử này, xem ra đánh nó vẫn quá ít rồi. Nghịch tử, ngươi đứng lại cho ta. Sao vậy đệ? Không sao chứ? Cho ngươi chạy này, ngươi chạy tiếp cho ta xem. Oa, nữa nhé, đệ san. Kiểm tra ký chủ hãm hại đứa con trời chọn, đạt 200 điểm phản diện. Phu quân, hôm nay thấy thiếp thế nào? Còn sao nữa, hay là chúng ta tìm thêm một tiểu Hạo nữa đi nào? Ca, tại sao cha lại đè mẫu thân vậy? Họ đang luyện công, cấm thắt mắt. Ồ, vậy nếu đệ cắt ngang việc cha đang luyện công thì có phải ông ấy sẽ không có sức đánh đệ không? À, mặc dù điểm phản diện rất mê người, nhưng nếu bị cắt ngang sẽ bất lực luôn mất. Ca không nói là thừa nhận rồi đúng không? Thấy mẹ rồi, thằng nhóc này không phải thiệt chứ? Cha ơi. Xong rồi, cái thằng trời đánh, mày hết chuyện chơi rồi phải không? Kiểm tra ký chủ vu hại đứa con trời chọn, đạt 200 điểm phản diện. Kiểm tra vì ký chủ khiến cho đứa con trời chọn bị đánh, đạt 500 điểm phản diện. Kiểm tra vì ký chủ khiến cho đứa cho trời chọn bị đánh đến mông nở hoa, đạt 500 điểm phản diện. Kiểm tra ký chủ khiến cho đứa con trời chọn bị đánh đế đau tận cõi lòng, đạt 1000 điểm phản diện. Ngọc không rèn không thành khí, đệ không đánh không biết nghĩa khí. Cái đó, nhị đệ à, đệ yêu ca như vậy sẽ không trách ca đâu đúng không? Nửa tháng sau, từ lần trước nhị đệ cắt ngang lão cha luyện công, mông của hắn chưa khỏi, tiểu gia nửa tháng chưa tăng điểm phản diện rồi. Lúc này trên bầu trời một cổ xe được yêu thú kéo đến Tần phủ. Lâm gia của Thành Thiên Tâm, họ đến làm gì? Phát hiện đứa con trời chọn, đặc cấp sử thi, đang phiền vì không có đứa con của trời cho ta kiếm điểm đây, đến thật đúng lúc. Trở lại thời điểm nửa tháng trước, hoàng triều đại hạ, Lâm gia Thành, Thiên Tâm, Tần gia vậy mà sinh ra hai tên thiên tài. Gia chủ Lâm gia, Lâm Hào, đại tiểu thư quả nhiên là thiên tài dị bẩm, một quyền có thể đánh rơi 3 chiếc lá luôn, đúng là mạnh đấy. Con trai nhà người ta là thiên tài còn nhà mình thì sao ta lại tủi thân thế này? Cha, tại sao cha lại thở dài vậy ạ? Cha ăn nó ấy mà. Tâm Nhi, cha nghe nói đại công tử của Tần gia là một thiên tài, phong lưu phóng khoáng, về mặt tu vi thì không ai có thể địch lại, tuổi còn nhỏ đã đột phá siêu phàm cảnh rồi. Con có muốn gả cho hắn làm thê tử không? Cái gì? Còn chưa nhú nữa mà ông già tính đuổi mình đi rồi sao? Cha, con vẫn còn là một đứa bé mà, yêu sớm cũng là yêu, tên Tâm đi, cha rất thoáng. Con Lâm Tâm Nhi cho dù sống một mình đến chết, mắt mù rồi, thần kinh thất thường cũng không gả cho đại công tử Tần gia đâu. Hiện tại, phủ Tần gia, hắn là Lâm Phong, đẹp trai quá. Đẹp trai thì sao, dựa vào vài phần nhan sắc mà muốn làm phu quân của đại tiểu thư này, xem ta không cho ngươi chút mặt mũi nào rồi ngươi làm sao? Ngươi chính là Tần Phong. Đúng, là tại hạ, hắn là người hầu mới nhận của ta, tên là Lâm Tam. Có dám đánh với hắn một trận chứng minh bản thân không? Tâm Nhi, không được vô lễ, hắn chính là đứa con trời chọn. Ngại Tần Hạo là đệ đệ ruột, mỗi lần đánh hắn ta không dám dùng hết lực, sợ không giao phó được với phụ mẫu. Hơn 5 năm nay mới đánh được 240.000 điểm phản diện. Bây giờ có người không thân không thích đến chủ động ăn đòn. Hi. Miệng nói không được vô lễ nhưng cơ thể thì không ngăn cản. Cũng tốt, Phong Nhi chơi với hắn đi. Vâng, xin chỉ giáo. Tần Phong bắt đầu thi triển công pháp, một luồng khí tức điên cuồng bộc phát, lạc diệp phân phi, tốc độ nhanh đến mức mắt thường không thể nhìn thấy, chỉ thấy vệt sáng tấn công vào kiếm của Lâm Tam. Hắn ta cũng không hề thua kém, một đạo kiếm khí phá giải đòn của Tần Phong. Đẹp lắm Lâm Tam, một kiếm đó của hắn tiêu hao rất lớn, đúng là cơ hội tốt. Nhân lúc ngươi yếu, lấy mạng ngươi, mị ảnh tiêu dao. Chiêu thức này sức công phá vô cùng lớn, làm Lâm Tam văng ra xa. Chúc mừng ký chủ đánh đứa con trời chọn, đạt 200 điểm phản diện. Từ trong khói bụi Lâm Tam bất ngờ xuất hiện vung kiếm, trước tình thế nguy hiểm Tần Phong kịp nhận ra giật lùi về sau. Lâm Tam hay lắm, dạy dỗ hắn cho bổn tiểu thư. Đây là cảm giác phản diện bị nhân vật chính áp chế sao? Hôm nay ta sẽ chơi tới bến với ngươi luôn. Triệu hồi, Trường Không Cửu Kiếm. Ban đầu ta cũng chỉ nghe nói hoàng đế đại hạ bị đại công tử không biết liêm sĩ của Tần gia lừa mất Trường Không Cửu Kiếm và Thiên Bảo Hồ Lô, vốn tưởng rằng chỉ là nghe nhầm đồn bậy mà thôi, không ngờ lại là sự thật. Hê, ôi chao ngài thông gia, ta không có ý đó đâu. Ai? Là thông ta với ngươi, Cửu Kiếm hợp nhất. Nhi tử của ta quả nhiên là có tư chất đại đế, không uổng công hoàng đế đại hạ tặng con Cửu Kiếm. Cái đầu giấu đầu lòi đuôi, dù ngươi có thần kiếm giúp sức thì cũng không thể nào là đối thủ của ta đâu. Nói rồi Lâm Tam lao lên thi triển Trường Không Kiếm Quyết. Lúc này phụ thân Tần Phong đã nhận ra đó không phải là một bí kỹ hạng soàn, đây là không hay rồi. Trường Không Kiếm Quyết và Trường Không Cửu Kiếm có nguồn gốc từ cùng một người, Trường Không Kiếm Thần. Hai thứ này vốn là một thể, bổ trợ lẫn nhau, hiện giờ lại va phải nhau thế này. Mặc dù Phong Nhi có thiên phú, nhưng suy cho cùng cũng mới chỉ 8 tuổi, làm sao có thể chống lại kiếm quyết của Trường Không Kiếm Thần được chứ? Nhi tử, cha đến giúp con đây, lùi lại, đừng làm vướng chân vướng tay. Hình như bị nó chê rồi thì phải. Trảm Thiên Bạc Kiếm, hai đạo kiếm khí chạm vào nhau tạo ra vụ nổ kinh hoàng, cắn xé không gian, phá vỡ mặt đất, khói bụi mịt mù. Đây là chiêu kiếm gì vậy? Không ngờ lại có thể tiếp được chiêu kiếm của mình ư? Điều này sao có thể được chứ? Nhưng bất ngờ nhất là thanh kiếm của Lâm Tam vỡ vụn, làm hắn cảm nhận được nỗi sợ. Chúc mừng ký chủ đã khiến vô địch đạo tâm của con cưng trời chọn xuất hiện vết nứt, đạt được 100.000 điểm phản diện. Đến đây nào lão đệ, có vết nứt thôi mà đã được 100.000 điểm phản diện rồi ư? Vậy nếu như mình đâm vào tim hắn ta một cái thì chẳng phải là sẽ có 1 triệu điểm sao? Yêu hắn ta thì phải đâm vào tim hắn ta. Tinh tinh, chúc mừng ký chủ đã đánh con cưng của trời bị thương, đạt được 500 điểm phản diện. Chúc mừng ký chủ đạt được 500 điểm phản diện, cộng tiếp 500 điểm phản diện. Được rồi, Phong Nhi, chơi ra chơi, đùa ra đùa, đừng làm ảnh hưởng đến hỏa khí. Địch, kéo người ta lại làm gì chứ? Đang kiếm điểm hăng say cơ mà. Ha ha, Tần huynh nói đúng lắm.
phải mau chóng ngăn lại, tên nhóc này không biết nặng nhẹ gì cả, cẩn thận kẻo lại đánh Lâm Tam trọng thương luôn mất. Hắn là thiên tài hiếm có khó tìm đấy. Tần huynh, có thể nói chuyện không? Được, mời, mời Tần huynh đi trước. Vậy Tần Mộ không từ chối nữa. Không hổ là nhi tử tốt của ta, chuyện liên minh xem ra là đã ổn rồi. Tần Phong, ngươi giỏi thật đấy. Ta tên là Lâm Tâm Nhi. Ồ, ngươi có thể để hắn thường xuyên đến tìm ta chơi không? Ta mời ngươi làm phu quân, ngươi lại chỉ muốn chơi với người hầu nhà ta ư? Hừ, nàng ta sao vậy? Tâm lý phụ nữ đúng là khó đoán mà. Phòng khách Tần gia, cha, tại sao người lại hứa gả con cho nhị công tử Tần Hạo của Tần gia chứ? Ồ, chẳng phải là con không muốn gả cho đại công tử sao? Biết vậy lúc trước đừng ra vẻ. Không phải, con không có. Con còn lớn hơn nhị công tử Tần gia tận 2 tuổi, nếu như truyền ra ngoài, chẳng phải là sẽ để người ta cười chê sao cha? Chuyện này thì có gì mà cười chê chứ? Nhất gái lớn 2, nhì trai lớn 1 mà con, ta thấy rất tốt. Thế nhưng, thê lớn hơn phu, chắc chắn sẽ có người nói ra nói vào, con không muốn làm máy bay đâu. Chẳng những vậy, phía Tần gia cũng không được tiếng thơm gì, vì muốn để thiên tài Tần Phong cưới nữ nhi Lâm gia làm thê, Tần Phong không được liền chọn Tần Hạo. Con nói cái quái gì đấy? Thê lớn hơn phu thì có làm sao chứ? Ai dám nói này nói nọ nữ nhi Lâm gia ta sẽ giết cả nhà kẻ đó. Trời ơi cha, người nói to tiếng như vậy làm gì? Rồi, cha nhỏ tiếng một chút là được. Tóm lại, con không muốn gả cho Tần Hạo. Tâm Nhi, có phải là con thích Tần Phong không? Cái đồ tự luyến đó, ai mà thèm thích chứ? Vậy thì tốt, chuyện này cứ quyết định vậy đi. Cha, người căn bản không hề yêu Tâm Nhi. Ủa, là sao? Nữ nhi của ta bị sao vậy? Ta có một câu hỏi, không biết có nên nói hay không. Đấu một trận thật mạnh mẽ, bàn luận hôn lễ hai nhà lại không có ta. Thôi bỏ đi, nỗi khổ tình yêu này, không nếm trải cũng được. Mình chỉ cần có hắn là đủ rồi. Sao cứ có cảm giác ớn lạnh thế này? Chuyển đến Hoa viên Tần gia. Huynh ấy thích ta, huynh ấy không thích ta. Cái gì không thích, biện pháp khủng điên gì vậy, chẳng chính xác chút nào cả. Hô hố là Tần Phong. Cha, con muốn ra ngoài chơi với Lâm Tam ca ca. Lâm Tam, ngươi muốn đi đâu? Tại sao lại không gọi bản đại tiểu thư? Nghe có cơ hội xúc tác cho hai trẻ, gia phụ hai bên hết sức đồng ý. Nếu đã như vậy, Lâm Tam, ngươi dẫn Tâm Nhi và nhị công tử, cả đại công tử Tần gia nữa ra ngoài đi dạo đi. Phải đảm bảo an toàn của bọn họ đấy. Vâng, thưa gia chủ. Hay lắm, vô cùng tuyệt vời. Đây chẳng phải là mua một tặng một sao? Thời cơ kiếm điểm tới rồi, mời đại tiểu thư. Chợ phiên hoang cổ. Thông thường con cưng của trời đều có thể chọn chúng thiên tài địa bảo, hắn ta chọn cái gì thì mình sẽ mua cái đó. Ông chủ, ta muốn mua cái này. Tinh Tinh, chúc mừng ký chủ đã cướp đoạt được tiên thảo của con cưng trời chọn, đạt được 300 điểm phản diện. Ông chủ, ta muốn lấy cả cái này nữa. Tinh Tinh, chúc mừng ký chủ đã cướp đoạt được đan dược của con cưng trời chọn, đạt được 300 điểm phản diện. Làm một hình như cũng không tồi thì phải ha. Cái người này có chút kỳ lạ, rốt cuộc hắn muốn gì đây? Tần Phong, huynh có thể đi dạo ở bên kia cùng ta không? Không nhé, ngươi chắn đường của ta rồi. Tức chết đi được, tức chết đi được. Không ngờ lại dám ngó lơ bản đại tiểu thư. Thế nhưng, huynh ấy dũng cảm quá, ta thích lắm. La, đi cùng hai đứa con của trời thật là thích. Lúc này Lâm Tam và Tần Hạo đột ngột dừng lại, cả hai đều nhìn trúng một chiếc đỉnh. Là ta nhìn thấy trước mới đúng. Tần Phong nhanh chóng cướp lấy cơ duyên, cái này bao nhiêu tiền vậy ông chủ? Vốn dĩ là 1000 linh thạch, nếu như đại công tử muốn mua, vậy thì 888 linh thạch thế nào? Được, ta mua. Mặc dù không biết nó quý giá ở đâu, nhưng có thể khiến cả hai vị con cưng của trời đồng thời nhìn chúng, chắc hẳn nhất định không phải là vật tầm thường. Ngươi, có biết đi chợ không vậy, sao không trả giá? Chỉ là 888 linh thạch còn con mà thôi, sao phải trả giá chứ? Tinh Tinh, ký chủ đã phá hoại cơ duyên của con cưng trời chọn, đạt được một cơ hội quay thưởng. Ôi vãi, thật sự là một báu vật à, vô tình nhặt được bí kíp, ha ha, đâu, để coi. Alo Homoza, không được hả? Vậy, alo Homoza Duo. Né, phế phẩm chắc luôn. Ca, huynh cho đệ có được không? Nếu như phản diện là mình đây không được, nói không chừng có thể thông qua con cưng của trời để kích hoạt nhỉ. Chiếc đỉnh nhỏ này vừa nãy ta đã tiêu 888 linh thạch để mua, thân làm ca, ta sẽ chịu 2 số 8, chỉ cần đệ trả số 8 còn lại, ta sẽ cho đệ mượn chơi mấy ngày, thế nào? Được ạ. Ca là người rất giữ chữ tín, nói 800 linh thạch, tuyệt đối sẽ không lấy nhiều hơn. Trả đệ này. Ca, huynh tốt thật đấy. Tinh Tinh, phát hiện ký chủ không biết xấu hổ lừa gạt con cưng của trời, đạt được 500 điểm phản diện, đúng là đệ ngu xuẩn. Lúc này Tần Phong quay ra thì thấy Lâm Tam đang định mua gì đó. Cậu ta liền chạy lại, ông chủ, tôi mua hết chỗ đồ này của ông. Cứ có cảm giác vị Tần đại công tử này rất thích nhìn trộm mình, thể hiện trước mặt mình, nhưng không khoa học lắm, không thể nào như mình nghĩ đâu. Nguy hiểm quá, suýt chút nữa là không giành được rồi. Nhìn thấy Tần Phong cứ đi theo tò làm Lâm Tam có chút nghi hoặc. Hắn ta liền giả vờ chọn lấy một bảo vật thì y như rằng Tần Phong không biết xấu hổ giành giật trước. Ngươi không mua nữa sao? Tại hạ cáo từ. Hắn sao vậy ta? Hai chủ tớ này sao lại kỳ quặc giống nhau vậy? Không biết Lâm Tam bị là sao nữa, bỗng dưng lại thấy không khỏe, e rằng hôm nay không thể đến chợ phiên được rồi. Chi bằng ta đi đu đưa với huynh nhé. Ngươi thì bỏ đi, ta chỉ muốn Lâm Tam thôi. Huynh ấy không cần nữ sắc, không sợ cường quyền, không ngờ lại vượt bậc như vậy. Nếu hắn không khỏe thì thôi, bữa khác ta lại đến. Dạ, chàng đi mạnh khỏe. Lâm Tam đứng bên trong nghe câu muốn mình làm hắn nổi hết da gà. Từ lúc đó cho đến đêm khuya, Lâm Tam trong lòng đầy phiền muộn. Vừa nhớ tới Tần Phong liền rung lên cầm cập. Mục tiêu của mình là làm một người hầu cực phẩm, chứ không phải là làm một tiểu thụ cực phẩm. Sáng hôm sau, Tần gia và Lâm gia công bố hôn ước khắp thiên hạ, cũng có nghĩa là Tần gia và Thành Thiên Tâm chính thức kết minh. Tần huynh, xin từ biệt tại đây. Lâm huynh đi đường cẩn thận. Từ nay, một đôi tầm bảo khí của mình chỉ còn lại một người mà thôi. Một Tần Hạo và một Lâm Tam cộng lại là một đôi. Lâm Tam ngồi trên xe nhìn thấy ánh mắt không nở rời xa của Tần Phong liền ngượng đỏ mặt, con tim loạn nhịp quay phắc vào trong. Bỗng cô nàng Lâm tiểu thư cũng bắt gặp ánh mắt trìu mến đó, trong lòng dâng lên sung sướng. Tần lão công không muốn rời xa mình sao? Ánh mắt đó là, nếu các bạn thấy hay hãy like, đăng ký kênh và ấn chuông để đón xem những video mới.